Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân nằm trong quan tài xuôi theo dòng nước và đã được thuyền của Thiên Bảo Các nhìn thấy vớt lên. Hắn ta được cứu sống và đã nằm ở đây 1 tháng. Sau khi tỉnh dậy, Mục Vân được phụ trách là Ngải Thanh mang đồ ăn đến vì hắn vô cùng đói khát. Cô ta nói rằng, nhìn ngươi gầy quá, mấy ngày nay ăn không đủ, ta đi lấy đồ ăn cho ngươi. Thấy thế Mục Vân ngẩn người, cúi đầu xuống nhìn thân thể mình, quả thực là gầy trơ cả xương. Đôi bàn tay hắn lúc này giống như vỏ cây khô, còn chân thì không cả bằng một đôi gậy gỗ. Quả thật là lúc này hắn chỉ như da bọc xương. Mục Vân liền âm thầm nói, chuyện gì đã xảy ra thế này? Không lâu sau, Mục Vân đột nhiên cảm thấy trong đầu có thêm một vết ấn không thuộc về mình. Đó chính là bất diệt huyết điển. Hắn ta lập tức tuôn ra một tràng. Ở khởi đầu của trời đất, nền tảng của vạn vật đều là máu. Nguồn gốc của máu chính là các võ giả tu luyện và ngưng tụ linh hồn họ. Nguyên nhân ta ở nơi này khai sáng bất diệt huyết điển để nuôi dưỡng các tĩnh mạch của cơ thể. Bằng cách này dùng máu của chính mình để làm máu của vạn vật, cướp máu của vạn vật trên thế giới, loại bỏ cặn bã và lấy tinh hoa, tu luyện ra huyết mạch tối cao. Dựa theo cái này, huyết điển được chia thành 9 cấp, mỗi cấp là một sự tiến hóa của huyết mạch. Đến tầng thứ 9 sẽ là huyết thống bất tử, trường sinh bất tử, một giọt máu hoặc thậm chí một sợi tóc, tất cả đều có thể được tái sinh. Sau một hồi, Mục Vân giật mình nhận ra, Cửu Linh Đoạt Thiên Bia, bất diệt huyết điển đệ nhất trọng. Không lẽ đây chính là mục đích thực sự mà bọn người Trần Nhiễm tiến vào Thiên Tuyển Sơn? Thế nhưng anh ta lại không hề nghĩ tới việc này. Mục Vân nói, Cửu Linh Đoạt Thiên Bia, bất diệt huyết điển, Trần Nhiễm, Huyền Không Sơn, có lẽ ngay cả các ngươi cũng không ngờ rằng sẽ bị ta lấy được. Cho dù là kiếp trước, hắn cũng chưa từng nghe qua Cửu Linh Đoạt Thiên Bia cùng với bất diệt huyết điển. Một lúc sau, Ngải Thanh từ trên thuyền mang đồ ăn tới, Mục Vân lao ra ăn ngấu nghiến. Nhìn thấy thế, Ngải Thanh cười nhẹ. Ăn từ từ thôi, ngươi đói đã bao nhiêu ngày rồi? Ngải Thanh thở dài, chẳng lẽ người thân tưởng ngươi đã thiệt mạng nên mới chôn ngươi? Nhìn xem, ngươi đói bụng sao? Mục Vân vẫn không hề để ý, anh ta ăn xong liền hỏi, còn đồ ăn gì nữa không? Ngải Thanh vẻ mặt kỳ lạ nhìn Mục Vân, quay người đi và lấy đồ ăn. Nhưng dù có ăn bao nhiêu đi chăng nữa, hắn cũng không cảm thấy no. Những tứ giai võ giả ở Vũ Tiên cảnh là những người đã đạt đến cảnh giới có thể nhịn ăn nhịn uống và chỉ dựa vào năng lực thực sự của mình để đáp ứng nhu cầu của bản thân. Nhưng Mục Vân bây giờ còn chưa chạm đến loại cảnh giới đó. Ngải Thanh tiếp tục hỏi anh ta, no chưa? Mục Vân cười khổ đáp, không khác biệt lắm. Lúc này, anh ta dần dần hiểu ra rằng mức độ đói này không phải do ăn uống mà là do mất máu. Có lẽ khi hắn vào trong quan tài, Cửu Linh Đoạt Thiên Bia đã hút máu của chính hắn, từ đó dẫn tới chuyện này. Mục Vân khi đang nói chuyện bỗng dưng trong đầu hắn mở ra bất diệt huyết điển, bởi vì ngươi, suýt chút nữa mất mạng, ta cần phải xem ngươi rốt cuộc là thứ gì. Đến đây là hết tập 308 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.